Sống đời ý nghĩa, hãy giúp đi nếu có thể. Đừng nề hà cân nhắc thiệt hơn, cũng đừng mong ai đó trả ơn. Đời ý nghĩa khi làm thiện nguyện, hãy cứ cho đi đừng tiếc rẻ. Mai ta về chẳng thể mang theo, thế gian biết bao kẻ khó nghèo. Đời ý nghĩa là khi cống hiến, hãy cứ thương đi dù ai ghét, dù ai ganh bôi bác thị phi. Thói đời vẫn vậy chấp mà chi, đời ý nghĩa là khi tha thứ. Hãy chia nhau những gì mình biết, đừng khư khư ích kỷ giữ riêng. Mai chết đi sẽ bị thất truyền, đời ý nghĩa là khi sẻ chia.